Nguyễn Thu Nguyễn mất quyền sân khấu để được viết bài Tân Cổ, Ngày Con Về Thăm Lăng Bác, sáng tác Lê Quang, biên đạo Nguyễn Diệu Linh do bạn Hoàng Nghi đến từ huyện Tân Hiệp biểu diễn. Quá giỏi, cứ sát là lát vậy là cho coi lại. Keep your mood.